Tập 32. Thưa tư lệnh, bị thương rồi à? Kẻ địch đều nhận ra số hiệu máy bay của tôi. 4 chiếc máy bay địch cùng lúc tấn công tôi. Buồng lấy trúng 38 viên. Đuôi máy bay bị bắn nát. Khi hạ cánh khẩn cấp thì bị thương nhẹ. Nghe tin cậu gặp nạn, cả không quân trên dưới đều bất an. Không sao. Cậu thì nhẹ nhàng đấy. Tư lệnh không quân tôi cũng như đèn cạn dầu. Tính từ đầu năm đến nay, tôi đã mất 54 chiếc máy bay chiến đấu. Số phi công các loại hy sinh đã là 374 người. Chẳng phải bên Moscow khoản dây viện trợ Trung Quốc đợt thứ 2 sắp đến rồi sao? Máy bay thì sẽ bổ sung một ít. Nhưng mà những phi công như cậu tôi biết tìm đâu ra. Không có phi công thành thục. Máy bay cho dù tốt cách mấy cũng chỉ là một đống sắt vụn. Liên đội không quân Nga Xô mới ngày mai sẽ đóng quân ở Trùng Khánh. Một đợt liên đội ném bom Nga Xô khác đóng quân ở Thành Đô. Cậu rút lui đi. Công việc phòng không của Trùng Khánh tạm thời do người Nga Xô đảm nhiệm. Tư lệnh, tôi không sao, tôi vẫn có thể bay. Chỉ còn chút mồi lửa nhỏ. Đây cũng là hy vọng cuối cùng của không quân Trung Quốc. Nhất phải giữ lại. Nghe nói máy bay của anh rơi rồi. Đừng có nhắc nữa. Máy bay của tôi còn phun được cả 7 đó qua mai tiếc quá. Đại nạn không chết có lẽ chính là hoa mai đã bảo vệ anh. Thật à? Người Nhật chia hoa thành 2 loại. Một loại là hoa sống, một loại là hoa chết. Còn có chuyện này à? Họ gọi những bông hoa nở muộn hơn mùa là hoa chết. Hoa nở sớm hơn gọi là hoa sống. Vậy hoa của tôi là sống hay chết? Đương nhiên là hoa sống. Sức sống của hoa mai là mạnh nhất trong trăm loài hoa. Có lý. Đợi lần sau nhận máy bay, tôi sẽ phun thêm mấy hoa mai nữa để trừ tà. Tôi đã gấp cho anh một đóa rồi. Sau này lên trời nhớ mang theo. Vậy tôi sẽ coi nó như tín vật đính ước, đừng có hối hận. Trường lĩnh, thật ngại quá làm phiền một chút. Anh phải mượn cô nương bên cạnh cậu dùng một lát. Thần làm tôi vừa nhận tình báo. Đội hiến binh đã bắt được đài phát thanh của địch. Cô phải đi một chuyến ngay lập tức. Báo cáo thưa chủ nhiệm, toàn thể học viên trường, sĩ quan không quân đã tập trung xong. Xin thị tập huấn. Xin nghỉ. Các học viên, như mọi người đều biết, ngay khi chúng ta tập trung ở đây, cách xa ngàn dặm, thủ đô thời chiến của chúng ta Trùng Khánh đang phải hứng chịu cuộc oanh tạc quy mô lớn. Vài ngày không phân biệt mục tiêu của không quân Nhật. Không quân với tư cách là người bảo vệ đất nước đã cố gắng hết sức để đưa ra đòn phản công anh dũng kiên cường nhất. Cuộc chiến thảm khốc tổn bại cũng chưa từng có. Phi công của chúng ta ngày một ít đi.
Các cậu, tiền tuyến với các cậu trưởng thành nhanh chóng. Tiền tuyến cần các cậu, đất nước cần các cậu. Không quân chúng ta đã giao phó sứ mệnh giảng dạy toàn quyền cho Thượng tá Seno và tổ giảng dạy của anh ấy. Vì các cậu có thể trở thành một phi công đủ tiêu chuẩn hay không sẽ do Thượng tá và tổ giảng dạy của anh ấy quyết. Các cậu phải ráng nỗ lực. Sau đây là bài nói chuyện của đại tá dành cho các cậu. Các quý ông, không phải ai cũng có thể trở thành một phi công đạt chuẩn. Nếu các cậu thiếu nhiệt huyết với việc bay, nếu các cậu thiếu khả năng phản ứng, nếu các cậu hoàn toàn không nắm bắt được từng yếu lĩnh bay mà tôi giao cho các cậu, tôi không đảm bảo các cậu sẽ không bị loại. Ở mỗi trường hàng không trên toàn thế giới, tỷ lệ loại bỏ học viên phi công đều trên 50%. Từ nay về sau, chế độ loại bỏ cũng sẽ trở thành một hệ thống của trường chúng ta, tồn tại lâu dài. Vì vậy nếu các cậu muốn không bị loại khỏi trường này, vậy thì các cậu chỉ còn cách nỗ lực gấp bội. Chúc mỗi học viên may mắn. Nói thật lòng, tôi cũng không muốn rời xa chiến trường, bị đày đến đây để bắt tay vào một nhiệm vụ có vẻ vô vọng. Nhưng mà ngài vẫn đang làm, và làm rất nghiêm túc. Thượng tá theo kế hoạch hiện giờ của ngài, ngài ước tính khi nào có thể huấn luyện ra đội phi công đầu tiên? 2 năm. 2 năm à? 2 năm sau sẽ như thế nào? Ngài đã nghĩ qua chưa vậy? Tôi có thể làm gì? Tôi cũng muốn trong vòng 30 ngày là có một lô phi công đạt chuẩn. Nhưng mà cậu nghĩ là có thể không? Phi công không đạt chuẩn, đừng nói là quân Nhật, bản thân họ cũng sẽ tự rơi xuống. Ngài phải làm lại từ đầu, bắt đầu từ những điều cơ bản. Cậu suy nghĩ xem, kể từ khi bắt đầu chiến tranh, hầu như tất cả các trận chiến trên không có thành tích đều liên quan đến nhóm tinh anh phi hành của mấy anh. Ở họ quân Nhật hầu như không chiếm được lợi thế gì. Chính vì họ có đủ kinh nghiệm bay và nền tảng bay vững chắc. Nhưng mà họ hầu như đã chiến đấu hết mình rồi. Vấn đề nằm ở đây. Nếu một chiếc máy bay bị mất, các nhà máy của chúng ta ở Mỹ trong nửa tháng có thể chế tạo ra. Nhưng mà nếu là phi công, có thể phải cần tới năm 55, thậm chí là 25 mới có thể có một người. Tôi hiểu. Xem ra chúng ta ở đây sẽ là một cuộc chờ đợi dài đằng đẵng. Chờ đợi sự trưởng thành của đám thanh niên này. Vị ủy viên trưởng của mấy anh quyết tâm tiến hành kháng chiến vô thời hạn. Vậy điều duy nhất chúng ta có thể làm là hạ quyết tâm, giữ vững lập trường đợi ngày chiến thắng, và luôn sẵn sàng hy sinh vì đất nước. Vâng. Theo tôi, chiến tranh hiện tại đã mất đi vẻ đẹp cổ điển, mà càng ngày càng giống như một công trình kiến trúc khổng lồ. Có người trộn xi măng, người trộn cát, người xây tường, người lắp ống nước, còn có người làm mộc, vân và vân vân. Chỉ có một số ít nhà thiết kế công trình hiểu được bản thiết kế tổng thể. Những công việc còn lại đều phụ trách những bộ phận khô khan. Nói chung là ngày càng khô khan. Có rất nhiều dân thường thậm chí còn chưa từng nhìn thấy chiến trường. Thượng tá, cách nói của anh rất giống với cách nói của Tống Tử Văn. Ông ấy đã từng nói với tôi, cuộc chiến tranh Trung Nhật hiện nay không chỉ là máy bay đấu với máy bay, quân sự đấu với quân sự, mà còn là quốc sách đấu với quốc sách,
Chiến lược đấu với chiến lược. Ông ấy rất coi thường những người trong tầng lớp, ra quyết định hiện tại, có tầm nhìn hạn hẹp Tống. Nghe cậu nói như vậy, tôi nghĩ tôi và ông ấy sẽ rất hợp. Tiến sĩ Tống sống ở Cung Minh, và gần đây tâm trạng rất không tốt. Không còn chức vụ gì. Anh có thể tranh thủ thời gian đến thăm ông ấy. Claire, Si Cuba thượng hạng. Anh biết không, tôi đã hơn 1 năm chưa hút chúng rồi. Đây cũng là người ta tặng cho được rồi, tôi tặng cho anh. Cảm ơn, vô cùng cảm ơn. Thuốc lá thật sự ngon như vậy à? Đương nhiên rồi. Đối với tôi mà nói, thuốc lá và rượu là một cặp không thể thiếu. Hai thứ không thể thiếu. Nếu như thuốc lá là quốc vương, vậy thì rượu là hoàng hậu rồi. Kẻ nghiện rượu chè lúc nào cũng biện minh như vậy. Thời gian tôi bầu bạn với xì gà còn nhiều hơn cả thời gian bầu bạn với phụ nữ. Hút một điếu xì gà mất nửa tiếng. Trong nửa tiếng đó, tôi mới cảm thấy thật sự là bản thân. Hoàn toàn thoát khỏi những chuyện phàm tục của thế gian. Theo như anh nói vậy thì người nên thử là tôi. Cậu có biết không? Nếu một người đột nhiên không có gì làm, thì đáng sợ biết bao. Ông không cần sợ, hoàn toàn không cần thiết. Ông vừa nói là ông không có gì để làm. Chuyện muốn làm thì không làm được. Chuyện không thèm làm thì khắp nơi đều có. Thực ra thì tôi cũng nghe nói nhiều chuyện về tiến sĩ. Tôi hơi ngạc nhiên. Lẽ ra phu nhân phải nói đỡ cho ông mới đúng. Bỏ đi bà ấy có thể làm gì chứ? Bây giờ người nói ra vói giờ vẫn còn ít à? Ở nơi chúng ta lưỡi không xương, nhiều đường lắt léo. Nói cũng đúng. Tôi tiếp xúc với người nước ngoài quá nhiều. Người ta không ưa tìm cớ gây sự đổ lỗi cho anh. Bọn họ nào biết ngoại giao đối với đất nước của chúng ta quan trọng cỡ nào. Clay, tôi nói với cậu như vậy. Vận mệnh tương lai của Trung Quốc sẽ phụ thuộc vào đại thế quốc tế. Tiến sĩ đang nói đến hình thức ngoại giao của Trung Quốc trong tương lai à? Mời ngồi. Tình hình quốc tế hiện nay giống như thời chiến quốc trong lịch sử Trung Quốc. Các cường quốc liên minh hợp tung liên hoành. Chiến tranh có thể bùng nổ bất cứ lúc nào ở châu Âu. Trung Quốc đang trong chiến tranh muốn sinh tồn thì phải đi đúng đường. Đánh ván cờ lớn không thể làm mấy trò vặt. Mà người có quyền quyết định trong nước lại thích làm trò mèo. Giống như đầu năm nay, ban hành một số chính sách mới đối với Đảng Cộng sản. Chẳng có gì to tát. Còn có đàm phán bí mật với Nhật Bản. Càng là thuật lừa bịp kém cỏi. Ngoại giao thật sự không thể làm như vậy. Đều là do một số người không chuyên nghiệp ở phía sau bày mưu tính kế làm loạn. Theo tiến sĩ, hình thức ngoại giao trong tương lai sẽ như thế nào? Phải xác định rõ ràng trước tiên. Vị thế của tôi trên trường quốc tế phải có lập trường vững vàng, không thể thay đổi bẫy thường. Như vậy một khi chiến tranh châu Âu nổ ra, tình hình thế giới thay đổi. Lúc đó chúng ta phải dựa vào ngoại lực. Chiến tranh Trung Nhật có thể sẽ được giải quyết. Tuy rằng nhà chính trị chiến tranh tưởng giới thạch kia luôn lên lớp tôi, nhưng mà đối với những chuyện chính trị quốc tế tôi vẫn mù tịch thượng tá. Không ăn xương cá không có nghĩa là không biết ăn cá. Không ăn gan ngựa không có nghĩa là không biết ăn thịt. Cứ làm thiên tài bay của anh đi. Cảm ơn. Cạn. Nào theo sát. Thượng tá, lứa phi công mới được tuyển mộ trước khi Vũ Hán Bảy Thủ. Rất hăng hái, cậu có biết thứ gì trên người họ đã mang đến hy vọng cho tôi không?
Chất phác đơn giản. Không có ai kiêu căng sống trong nhung lụa, hoặc quen thói kiêu căng vô trương. Những học viên này không hề kiêu ngạo. Một năm qua, họ vẫn luôn đói bụng, đi trên con đường rút lui về phía Tây. Chỉ cần xác định mục tiêu rèn luyện kỹ lưỡng, những đứa trẻ này chắc chắn có thể trở thành lực lượng dự bị đáng tin cậy của đất nước. Trước khi bắt đầu bài học kỹ thuật hôm nay, tôi muốn nói đôi lời ngoài lề. Có thể thấy mỗi người trong số các cậu ngồi ở đây đều vô cùng khao khát được bay lượn. Nhưng có ai tự hỏi bản thân chưa? Mình đã có đủ tư cách để trở thành phi công hay chưa? Nếu các cậu vẫn chưa có phẩm chất của một phi công, vậy thì tôi khuyên đừng tham gia khóa học. Bởi vì như vậy sẽ chỉ lãng phí thời gian của bản thân và cả thời gian của tôi. Sẽ tự làm hại bản thân. Nghiêm trọng hơn là còn làm hại người khác. Cho nên ở đây tôi khuyên nhanh chóng thu dọn đồ đạc rời khỏi trường, đổi nghề chọn công việc khác. Bây giờ vấn đề đặt ra là làm sao trở thành một phi công thực thụ. Phẩm chất của một phi công xuất sắc là gì? Để giúp các cậu hiểu, bây giờ tôi sẽ kể cho các cậu nghe một câu chuyện. Lúc đó tôi mới đến Trung Quốc, được lệnh đến Nam Sương kiểm tra trình độ huấn luyện của phi công không quân máy Anh. Ở đó, tôi đã gặp một trung đội trưởng phi hành của mấy cậu, lái một chiếc máy bay Martin đắt tiền. Anh ấy đưa gia đình tới Nam Sương, sống cuộc sống gia đình rất thoải mái. Hôm đó đã ra lệnh huấn luyện bay cho anh ấy. Nhưng mà anh ấy cho rằng mình là phi công giỏi nhất. Đến huấn luyện hoặc nghe giảng bài của tôi là mất mặt. Cho nên khi tôi đến sân bay đường băng trống trơn, anh ấy căn bản không xuất hiện. Thế là tôi lập tức chạy đi tìm tổng tư lệnh của mấy anh, tranh thủ sự ủng hộ của ông ấy, bởi vì tôi cũng sẽ không nhượng bộ chút nào. Cuối cùng viên phi công đó bị ép buộc phải thực hiện bài huấn luyện bay của tôi ngày hôm đó. Nhưng mà những chuyện xảy ra sau đó khiến tôi cả đời cũng không thể quên. Vị trung đội trưởng đó của mấy cậu, sau khi kết thúc huấn luyện bay, lợi dụng lúc hạ cánh cố ý cho máy bay trượt nghiêng, hạ cánh lệch, khiến cánh quạt va chạm với mặt đất, dẫn đến cánh máy bay bị cong động cơ rơi ra. Máy bay bị gãy làm đôi. Nhưng mà anh ấy lại từ chiếc máy bay gặp nạn đó bình thản bước ra, thản nhiên mà nói với tôi như vậy: anh thấy chưa? Đây chính là kết quả anh nhất quyết ép tôi huấn luyện ngày hôm nay. Điều quan trọng không phải kỹ thuật bay của anh tốt tới đâu, mà phải xem anh có tinh thần cống hiến cho sự nghiệp hàng không tới đâu. Về chuyện này các cậu nghĩ sao? Các cậu cũng sẽ làm như vậy à? Nếu các cậu cũng làm như vậy, vậy tôi khuyên các cậu bây giờ hãy xách vali và cút đi, rời khỏi trường học. Cho hỏi học viên Lưu Hai Phu có ở đây không vào đi cảm ơn. Lưu Nghị Phu. Có người tìm anh ở phòng khách. Vâng. Vậy tôi đi trước Vân, ở đây mọi thứ đều ổn.
Chào cậu. Sao ra nhiều mồ hôi như vậy? Vừa tập thể lực xong. Mấy chị em thu dọn chút đồ cũ. Tôi tiện thể mang qua đây cho mọi người. Có người muốn bán, nhưng mà tôi thấy tặng cho mọi người mới là tận dụng tối đa giá trị. Cảm ơn nhiều. Họ vẫn khỏe chứ? Đều tìm đường mưu sinh rồi. Có người đến Thành Đô, có người đến Trùng Khánh. Cậu của tôi ở Côn Minh, nên tôi tới Côn Minh làm công việc thời vụ ở cơ quan cứu tế. Vậy à? Vậy thì tốt. Qua đây thử xem, chắc là sẽ vừa đấy nào. Tốt quá, vừa in áo da quý giá lắm. Là của chồng tôi. Anh ấy mất vào mùa hè. Áo để lại ở nhà. Cứ giữ đi. Tặng nó cho cậu. Tôi rất thích, cảm ơn. Cẩn thận một chút, bảo trọng nha, tạm biệt. Vậy tôi đi trước. Tạm biệt. Bảo trọng. Vậy tôi cũng đi trước, đợi đã. Cho tôi địa chỉ hiện tại của chị. Không nên làm phiền cậu học tập. Không phải như vậy. Bên này chúng tôi yêu cầu mỗi học viên đều phải có thông tin liên lạc của phụ huynh để dùng trong trường hợp đặc biệt. Mấy học viên chúng tôi có người không có nhà, cũng không có người thân nào. Chị cứ làm phụ huynh cho chúng tôi đi. Free News Agencies. Germans attacked Poland. Refresh declare war to German. Thượng tá mời vào. Thượng tá lớn chuyện rồi Đức tấn công Ba Lan. Anh và Pháp đã tuyên chiến với Đức. Tôi vừa nghe đài bức. Tổng thống Rooster Vang của chúng tôi cũng đã tuyên bố cấm vận 11 loại sản phẩm công nghiệp đối với Nhật Bản. Đây là một dấu hiệu tốt. Tư lệnh. Nhưng mà vẫn chưa đủ. Nên cấm vận toàn diện chính phủ Nhật Bản mới đúng. Tướng quân nghĩ ông không cần phải thuyết phục tôi. Bởi vì tôi vẫn luôn tin rằng giữa Mỹ và Nhật Bản chắc chắn sẽ có trận đại chiến. Thượng tá, anh nên quay về Mỹ. Tác động đến các đồng nghiệp và chính phủ của anh. Theo hợp đồng của chúng ta, anh được hưởng 2 tháng nghỉ phép về thăm nhà. Về Mỹ à? Đúng. Đến Trung Quốc hơn 2 năm cũng nên về đoàn tụ. Chuyện lớn như vậy tôi phải bàn bạc với phu nhân trước. Xem ý của bà ấy như thế nào. Đây chính là ý của phu nhân. Vậy à, phu nhân muốn anh khởi hành muộn hơn một chút để đón Giáng sinh cùng gia đình. Vậy là tôi còn chút thời gian để giúp các học viên của mấy anh hoàn thành giai đoạn học tập đầu tiên. Vậy thì càng tốt, đây chẳng phải là dạng cái đuôi đường à? Việc ném bom Trùng Khánh đã không còn là kiểu dây chuyền công nghiệp. Tướng quân hải quân với số lượng người ít nhất đã thực sự thao túng được nỗi buồn vui của thủ đô thời chiến của Trung Quốc. Thao túng cảm xúc không khó. Cái khó là thay đổi tư tưởng của họ. Tướng quân ngài có nghĩ rằng chiến sự ở châu Âu sẽ ảnh hưởng đến việc chúng ta ném bom Trùng Thánh hay không? Chúng ta vẫn cứ tiếp tục à? Ý của anh là... Tướng quân, Trung Quốc là một nước nông nghiệp truyền thống. Trung tâm kháng chiến của họ không hề nằm ở thành phố,
mà từ lâu đã chuyển từ thành phố sang các vùng nông thôn, đặc biệt là vùng nông thôn rộng lớn do Đảng Cộng sản lãnh đạo. Nên chúng tôi cho rằng ném bom các trung tâm thành phố của họ có thể giải quyết được mọi vấn đề của Trung Quốc, thì đó sẽ là một sai lầm. Sao tôi lại không biết chứ? Nhưng mà tôi nói cho anh biết, nếu chuyển trọng tâm tác chiến sang nông thôn, cho dù chúng ta tăng thêm 1 triệu quân cũng không đủ. Hiện tại trên chiến trường Trung Quốc, chúng ta đã sử dụng 2/3 toàn bộ 6 quân của chúng ta. Nếu tăng thêm số quân, e rằng không thể. Rất nan giải. Thực ra thì đối thủ mạnh nhất của chúng ta ở Trung Quốc là lực lượng kháng chiến ở nông thôn rộng lớn do Đảng Cộng sản lãnh đạo. Chính vì khó giải quyết nên chúng ta mới phải nhanh chóng chinh phục chính quyền Tưởng Giới Thạch. Chỉ cần họ khuất phục, chúng ta mới có thể giao khó khăn lớn nhất này cho người Trung Quốc tự giải quyết. Đế quốc tuyệt đối không thể sa lầy trên chiến trường Đại Sáu quá lâu. Lợi ích cơ bản nhất của chúng ta không nằm ở đây. Tôi hiểu rồi. Anh phải nhớ kỹ. Có nhiều cách để giành chiến thắng, nhưng mà chỉ có cách này là có lợi nhất cho tôi báo cáo. Thưa Tư lệnh Liên đội Không quân số 1 đã hoàn thành việc bổ sung và nghỉ ngơi, sắp tới sẽ từ trong nước quay trở lại. Đây là kế hoạch bay hóa cảnh mà họ gửi đến. Tốt. Lực lượng mới đã đến. Như vậy trước khi mùa sương mù đến, có thể tăng số lần thúc kích Trùng Khánh lên gấp đôi. Hạ cánh lúc 12, 20. Dạ phải. 19 máy bay mới của liên đội không quân Kiss Arayu dự kiến sẽ hạ cánh vào thời gian này và hoàn thành việc bàn giao tại sân bay. Đây là một cơ hội tốt, đừng bỏ lỡ. Trung quý tàu có. Chuẩn bị máy bay cho tôi ngay lập tức. Tôi muốn đến thành đô ngay rõ. Mau ý anh là toàn bộ sân bay Hán Khẩu có 200 máy bay đang đổ. Đúng. Vì thế nhất định phải tiêu diệt chúng hoàn toàn ngay trong ổ. Nếu một khi chúng cất cánh, Trùng Khánh của tôi lại gánh chịu hậu quả thảm khốc to lớn. Tôi phải xem xét xem có bao nhiêu phần trăm chắc chắn. Thưa tướng quen thông tin tình báo của chúng tôi. Liên đội không quân số 1 của địch trong 2 ngày gần đây liên tục bay từ Nhật Bản đến Hán Khẩu. Hiện tại việc kiểm soát không lưu rất hỗn loạn. Vừa đúng lúc, phi đội yêu du sinh của chúng ta lợi dụng hỗn loạn này đột ngột xuất hiện trên bầu trời Hán Khẩu, đánh úp bất ngờ. Mau anh đừng vội.
Tôi chỉ muốn làm việc chuyên nghiệp hơn một chút thôi. Vậy à? Vậy thì chúng ta đã đồng lòng rồi. Điều khiến tôi hài lòng nhất là bọn Nhật vẫn chưa nắm rõ khả năng tấn công tầm xa của máy bay ném bom Ilyushin mới của tôi. Anh phải biết, máy bay Ilyushin của tôi khi mang theo một 5T bom vẫn có thể đạt tầm bay cao hơn 3.000 km. Chúng ta từ thành đô đánh thẳng tới Hán Khẩu, sau đó quay trở về với tốc độ cao, không cần tiếp nhiên liệu giữa chừng. Cho nên mau mổ tôi nay đến đây để xin quân. Tướng quân, chìa khóa để giành chiến thắng lần này nằm ở tính bất ngờ. Để tạo ra bầu không khí này, tôi đã nghĩ ra một tuyến đường bí mật cho mấy ông. Ông xem. Phi đội Ilyushin của mấy ông từ đây đến đây, sau đó rẽ trái đến đây. Ông yên tâm, những khu vực này đều nằm dưới sự kiểm soát của quân ta. Quân Nhật không thể nào phát hiện. Đường bay này rất bất thường. Hoa tiêu của chúng tôi rất lạ lẫm với địa hình. Địa vật ở đây hoàn toàn không quen thuộc. Đường đi vòng như vậy chắc chắn sẽ lạc. Tôi đã sớm nghĩ cho ông một hoa tiêu xuất sắc nhất. Ông gặp cậu ta sẽ rất là vui. Trường lĩnh. Tướng quân, thiếu tá Lưu Trường lĩnh của không quân Trung Quốc. Xin báo có Lưu. Cậu chính là ác chủ bài cuối cùng của chúng ta. Tôi giao cậu ấy cho ông. Hãy đưa cậu ấy lên máy bay dẫn đầu phi đội của ông. Cậu ấy tuyệt đối có thể đảm bảo đưa phi đội Ilyushin của ông đến đích. Mục tiêu chúng tôi là sân bay cũ của tôi trước đây. Tôi đã cất cánh hạ cánh ở đó 100 lần. Quen thuộc từng ngọn cỏ ngọn cây ở đó. Nếu tôi dẫn đường, tôi sẽ dẫn dắt phi đội của ông tiếp cận bí mật, vượt qua trong một lần, và sẽ tiêu diệt tất cả mục tiêu trọng yếu ở đó. Mau vậy tôi yên tâm rồi cứ làm như vậy. Anisimo, gọi những chàng trai của đại đội 1 đến đây ngay. Rõ thưa tướng quân. Thưa tướng quân. Lô máy bay mới này có đặc điểm rõ ràng. Cảm nhận được cách thức tấn công áp sát, bất chấp nguy hiểm của không quân Trung Quốc. Ở hai đầu cánh đã bổ sung thêm tháp súng máy hình giọt nước, cải thiện khả năng hộ tống của cánh. Cải tiến như vậy tất nhiên là rất tốt. Nhưng mà theo tôi thấy, việc giải quyết thật sự vấn đề khả năng hộ tống vẫn phải dựa vào máy bay chiến đấu có tầm bay lớn hơn mới được. Họ không nói cho mấy anh biết chiếc máy bay chiến đấu mới mà chúng ta mong đợi từ rất lâu. Khi nào mới xuất hiện à? Nghe nói lô máy bay mẫu đầu tiên được chế tạo xong rồi. Công ty Mitsubishi và phi công thử nghiệm đang hối hả thử nghiệm. Ở số Thưa tướng quân, máy bay Liên Xô.
Thưa chỉ huy. Chào ngài. Dạ. Không phải anh đang ở Omura sao? Tôi xin nghỉ phép. Tôi cố ý đến đây tên khốn. Anh nên ở lại vị trí của mình. Anh có biết không? Tiền tuyến đang rất nóng lòng chờ đợi. Các anh đạt được thành quả. Thế mà anh phi công thử nghiệm lại chạy lung tung khắp nơi. Anh phụ lòng các tướng sĩ hải quân tiền tuyến. Thưa chỉ huy, tôi ở lại một lát rồi sẽ đi ngay. Gặp ngài xong tôi sẽ đi ngay. Tôi có gì đáng để xem đều là đàn ông cả. Nếu có thời gian, anh nên đi gặp hàng xóm của mình đi. Ngồi đi. Thưa chỉ huy, ngài đây là... Suýt chút nữa tôi vào đền Yasukuni. Câu nói đó của anh rất hay lần này ra đi. Chắc chắn sẽ giống như hoa anh đào nở rộ rồi tàn lụi. Sau khi người Nga ném bom, tôi từ vũng máu đứng dậy. Các sĩ quan bên cạnh đều máu mê bê bét. Tôi nghĩ đến câu nói của anh. Quả thực rất hữu dụng. Thưa chỉ huy, sân bay Hán Khẩu liên tiếp 2 lần bị tổn bẫy. Đội thử nghiệm của chúng tôi cũng nhận được thông báo. Các sĩ quan cấp cao của Hải quân muốn khích lệ chúng tôi sớm hoàn thiện máy bay mới, chi viện cho chiến trường Trung Quốc. Phi công thử nghiệm chúng tôi, mỗi người đều cảm thấy rất áp lực. Dạ. Nét mặt chỉ huy cũ, tiết lộ cho tôi một chút. Hiện tại máy rốt cuộc tiến triển tới đâu rồi? Tên nhóc con trong truyền thuyết đó, rốt cuộc có được không? Thưa chỉ huy, không phải là được hay không, mà là rất tuyệt vời. Tốt. Dạ. Mấy anh thật sự nên đến tiền tuyến, tận mắt chứng kiến. Hải quân hoàn toàn không có khả năng hộ tống. Đi tráng bay đến thủ đô của bọn họ. Máy bay phòng thủ của Trung Quốc lao đến trước đội hình máy bay của tôi rồi khai hỏa. Họ hoàn toàn là kiểu tự sát, phát động tấn công vào đội hình máy bay ném bom của tôi. Vô cùng bi thảm. Chúng ta phải từ cơ bản tước đoạt cách làm liều lĩnh này của họ, tiêu diệt họ trước khi họ lao vào đội hình máy bay của chúng ta. Vì vậy, chúng ta phải có máy bay chiến đấu hiệu suất cao để hộ tống. Hơn nữa, tầm bay của nó phải đạt trên 2.000 km trưởng quang. Tầm bay của máy bay mới đã đạt 2.000 cây rồi.